chào cái nhớ nhau không? Khoan đã, cái này phải di chuyển cái ấy này ra chỗ khác không là đổ vỡ hết. Kỳ ơi, ra đây đi. Kỳ, ra sân chưa? Chưa sạch. Không đái đứng, à không vách chân luôn. Dưới nhà đi ra chuồng gà nhìn rồi. Nhưng mà lên sân chuồng không. Còn con Leo, con Hách kia. Ơi thằng Kiên ra chơi với Loki tí tí cho 50. Để chiến thắng nỗi sợ hãi thì cho 50 qua còn người ta bình thường như như thằng Trung mà chơi với nó là tí nữa thu 50, thế là đập sang. Một thằng thích chó là chơi với chó là thu tiền, còn một thằng thì sợ chó thì chơi với chó thì được tiền. Nhớ nhau không? Tất tưởng hôm sau nhỉ? Không biết. Hôm nay mới gặp mở mỏng hoặc. Loki đấy. Không đùa thế. Ê, không này, không chơi gặp kiểu đấy. Sáu tháng đổ về dậy là khó sinh dấu luôn. Có bẩn chỗ nào đưa em ơi. Không biết từ đâu quan dạ quan không quan đá đê cơ lâu lắm. Úi giời ơi, đang qua gầu ở da hả? Đây đây đây, vớ được đồ chơi hả? Úi giời, mày đừng cầm, đừng bóng. Bóng mà ham không giữ không ấy đâu. Đừng bóng cho chơi một cái bóng bé tí đi. Bảo đâu? Bóng bé đấy thì được. Tôi tưởng là lấy quả bóng to cho con này chơi nó lên cơn điên là chơi là nó chỉ cần chơi mỗi quả bóng thôi, nó không cần cái gì khác đâu. Mồm vẫn ngậm con gà mà vẫn còn ham quả bóng. Con này không khái niệm mùi sống mùi chết nữa. Lọc ra quay hộ anh cái nào. Quay giữ nhử cho Loki sâu tí. Cứ giữ nguyên nhá, cứ giữ nguyên quay. Quay bạn đấy. Tham hồ Loki ra đây xem nào. Cả bóng ra đây chưa? Ra đây, ra đây. Suki, cả bóng ra. Có quả bóng ra chơi mình ngay. Đây, đây. Thấy có chơi cái này không? Suki, đây còn có đồ chơi này. Suki ơi. Ơi. Suki, hả? Nói có nghe không, ta cho con nô với con chim ra chơi giờ đấy. Ui nó kì, này. Đây cơ mà. Đồ kì. Sâu một tí đã. Đúng rồi.
Chưa. Đây mà. Kì. Cắn hụt rồi. Đây. Cầm vào đây chơi tiếp. Nào. Kì. Cầm bóng này. Kì ơi. Ok. Nè nè nè. Cúi luôn luôn. Phải chuồn hả? Ra đây. Chuồn gì? Đây. Ra đây chưa? Lần này ra cái thì nhả bóng ngay, không phải ấy. Ok. Đi đâu? Đây mà. Này này, ok. Bắt nha. Bọn này nó rất là to nha, nhưng mà nếu mà bóng cầm trong tay thì nó sẽ không cắn. Không. Thò ra thì nó mới cắn, dù nó rất ham. Rồi.